start crying. Giả thuyết Nam Cực không chỉ là một vùng đất hoang vu băng giá đã thu hút các nhà khoa học, các nhà văn và những người theo thuyết âm mưu trong nhiều thập kỷ. Điều gì làm cho lục địa băng giá này trở thành tiêu điểm của các cuộc tranh luận? Một số người cho rằng vì vùng đất này tách biệt với phần còn lại của thế giới, không phải ai cũng có thể muốn là đến được. Đây là một trong những vùng đất hoang dã lớn nhất trên trái đất chưa được khám phá. Nằm sâu dưới lớp băng dày là vô số những điều bí ẩn. Vậy chuyện gì đã xảy ra với lục địa băng giá này? Nếu bạn hỏi các nhà khoa học, có lẽ họ sẽ trả lời rằng lục địa băng giá này là chiếc hộp thời gian chứa lời giải về cuộc sống trên trái đất vào thời điểm con người còn sinh sống ở Nam Cực, cũng như lời giải cho những bí ẩn chưa được giải đáp về hệ mặt trời. Tuy nhiên, còn nhiều điều thú vị hơn thế. Người ta cho rằng nơi đây cất giữ bí mật về kim tự tháp, căn cứ của người ngoài hành tinh, UFO đến những nền văn minh biến mất. Số 1. Kim tự tháp ở Nam Cực. Có lẽ một trong những chủ đề thú vị nhất khi nói về Nam Cực và các bí ẩn của nó là giả thiết về các kim tự tháp bị chôn vùi dưới lớp băng dày. Theo nhiều nhà nghiên cứu, có vô số bí mật ở Nam Cực được giữ kín. Nhiều hình ảnh được đưa ra trong vài năm qua cho thấy dường như tồn tại các cấu trúc siêu lớn. Một số cấu trúc băng giá này thậm chí còn được so sánh với các công trình cổ đại hùng vĩ như kim tự tháp Giza ở Ai Cập. Chương trình khoan hợp nhất đại dương IODP, một dự án quốc tế về thăm dò dưới đáy biển, đã chụp được những hình ảnh từ vệ tinh về cấu trúc kim tự tháp bị chôn vùi dưới lớp băng. Trong khi nhiều người cho rằng cấu trúc này là bằng chứng của một nền văn minh cổ đại, thì các nhà khoa học vẫn hoài nghi rằng đây chỉ là những ngọn núi có hình dáng giống kim tự tháp mà thôi. Có điều là để thực hiện các cuộc thám hiểm và tiến hành khai quật gần như là điều không thể, bởi tiềm ẩn quá nhiều nguy hiểm. Thêm nữa, con người sẽ khó có thể lưu lại ở đây lâu do khí hậu băng giá quá khắc nghiệt. Kim tự tháp cũng không phải là thứ duy nhất bị nghi ngờ có tồn tại, mà còn có nhiều cấu trúc đã được tìm thấy ở lục địa này. Số 2. Bản đồ cổ đại Piri-Reis. Đây có lẽ là một trong những điều bí ẩn nhất về Nam Cực. Tấm bản đồ cổ đại minh họa lục địa phủ băng hiện nay từng không hề có băng. Bản đồ Piri-Reis là một trong những bản đồ gây tranh cãi nhất từng được phát hiện trên trái đất. Theo một số cách diễn giải thì nó mô tả Nam Cực, lục địa lớn thứ 5 trên trái đất, không có băng. Được vẽ bởi đô đốc Thổ Nhĩ Kỳ Piri-Reis, bản đồ này là tích hợp từ nhiều tấm bản đồ cổ hơn, nhưng đến nay đã có khoảng 20 tấm bị mất. Vậy ai là người đã vẽ bản đồ kỳ bí vào thời điểm lục địa Nam Cực không có băng từ hàng triệu năm trước? Nhiều người cho rằng những nhân công xây dựng kim tự tháp thời bấy giờ đã vẽ chúng, nhưng chẳng có bằng chứng nào chứng minh được điều này. Số 3. Tàn tích của các thành phố cổ đại. Nếu nhìn về phía đông Nam Cực, chúng ta sẽ bắt gặp một cấu trúc hình bầu dục kỳ lạ nhô lên khỏi mặt đất. Có chiều ngang khoảng 122 mét, cấu trúc có hình thù kỳ lạ này được cho là những công trình thời cổ đại bị băng giá Nam Cực chôn vùi và cất giấu. Những hình ảnh vệ tinh chụp được đã cho thấy một số lượng đáng kể các cấu trúc kỳ lạ bên dưới lớp băng. Một số nhà nghiên cứu và thợ săn UFO tin rằng những cấu trúc kỳ lạ này là những thành phố cổ và là một vài trong số rất nhiều bằng chứng cho thấy Nam Cực từng là nơi có nền văn minh cổ đại tiên tiến. Số 4. Căn cứ người ngoài hành tinh và UFO. Những người theo thuyết âm mưu cho rằng kim tự tháp và các thành phố cổ đại bị chôn vùi bên dưới những lớp băng dày là những căn cứ của người ngoài hành tinh và UFO tại đó. Các thợ săn UFO tin rằng họ đã tìm thấy vô số những thứ kỳ lạ bằng cách sử dụng hình ảnh vệ tinh và Google Earth. Họ tin rằng có tồn tại một cấu trúc dị thường khổng lồ của người ngoài hành tinh nằm sâu bên dưới lớp băng dày 240 km, tọa lạc tại Greenland ở châu Nam Cực. Cấu trúc dị thường này được cho là rộng khoảng 250 km và sâu khoảng 800 m bên dưới mặt băng. Số 5. Căn cứ bí mật của Đức Quốc xã. Trong Thế chiến thứ hai, Đức Quốc xã từng rất chú trọng sở hữu những kiến thức, công nghệ và vũ khí bí mật để có thể chiếm thế thượng phong trong chiến tranh. Đức Quốc xã đã xây dựng các hầm trú ẩn và căn cứ bí mật ở khắp nơi trên thế giới, và có người tin rằng Đức Quốc xã đã từng xây dựng một căn cứ khổng lồ tại Nam Cực. Tại đây, Hitler đã thực hiện nhiều thí nghiệm kỳ lạ với những công nghệ mà thế giới chưa từng thấy trước đó. Để nghiên cứu các vũ khí tối tân, họ đã xây dựng một căn cứ bí mật có tên là căn cứ 211. Người ta cho rằng Nieuwswa Bia, hay còn gọi là Nieuwswa Berlin, nằm giữa 20 độ Vĩ Đông và 10 độ Vĩ Tây ở Queenmark,
là nơi mà đội thám hiểm Nam Cực của Đức Quốc xã đã tìm thấy những khu vực không bị đóng băng, có nước ngọt và các thảm thực vật. Số 6. Tiếng hát từ thế giới khác. Cơ quan khảo sát Nam Cực Anh BAS vừa công bố các đoạn âm thanh kỳ dị được gọi là âm thanh từ thế giới khác, âm thanh của không gian. Nó không thể trực tiếp nghe thấy bằng tai người, nhưng đã xâm nhập các thiết bị của BAS khi họ cố gắng phát hiện các tín hiệu của sét và bão. BAS đã thu lại và chuyển thể thành âm thanh ở tần số có thể nghe được để cả thế giới cùng thưởng thức. Theo BAS, bài hát ma quái của Nam Cực thực ra đã được tạo lên bởi các cơn bão điện từ, là kết quả của các hạt tích điện và electron bị mặt trời đẩy xuống trái đất. Vì vậy, nói nó là tiếng hát từ thế giới khác quả thực không sai. Số 7. Lục địa bị mất. Dữ liệu vệ tinh cho thấy lớp băng vĩnh cửu đang che giấu dưới nó một tổ hợp gồm các khối lớn của vỏ trái đất được gọi là craton, giống như phần nền móng của lục địa, nhưng chúng không thuộc về lục địa Nam Cực ngày nay mà là phần còn sót lại của một lục địa cổ xưa đã tan rã từ 180 triệu năm về trước. Lục địa bị mất này chính là siêu lục địa Gondwana. Thuở đất đai còn là một khối dính liền chưa có năm châu. Những gì tìm thấy ở Nam Cực chỉ mới là một phần của thế giới khổng lồ và kỳ bí cổ xưa đó. Siêu lục địa này bao gồm phần lớn các khối đất đá tạo ra các lục địa ngày nay của bán cầu Nam, bao gồm châu Nam Cực, Nam Mỹ, châu Phi, Madagascar, Ấn Độ, bán đảo Arabia, New Guinea và New Zealand. Nó được tạo thành trong giai đoạn đầu của kỷ Jura vào khoảng 200 triệu năm trước. Vào thời điểm đó, hai lục địa Bắc Mỹ và Á Âu vẫn còn được gắn liền với nhau, tạo ra siêu lục địa phía Bắc Lausria. Mặc dù Gondwana có trung tâm ở vào vị trí của châu Nam Cực ngày nay, nhưng khí hậu khi đó lại ôn hòa. Trong đại trung sinh, nhiệt độ trung bình của trái đất cao hơn đáng kể so với ngày nay. Gondwana khi đó là quê hương của nhiều chủng loại động vật, thực vật trong nhiều năm. Siêu lục địa này bắt đầu tách ra vào cuối kỷ Jura khoảng 160 triệu năm trước, khi châu Phi trở thành riêng biệt và chuyển động chậm về phía Bắc. Khối khổng lồ kế tiếp tách ra là Ấn Độ, tiếp theo là New Zealand. Ngay trước khi diễn ra sự diệt chủng kỷ Kreta trong phân đại đệ tam, làm biến mất khoảng 50% các loài trên hành tinh, trong đó chủ yếu là các loài khủng long. Số 8. Xác ướp 7 thế kỷ vẫn vẹn nguyên. Người ta đã phát hiện một bãi tha ma chim cánh cụt với hàng trăm xác ướp bí ẩn có niên đại 200 hoặc 750 năm trên bán đảo dài ở Đông Nam Cực. Trong đó có rất nhiều chim cánh cụt. Phát hiện này được các nhà khoa học công bố vào năm 2018, sau 2 năm tìm thấy và nghiên cứu. Ở hai mốc thời gian 200 và 750 năm trước, một giai đoạn thời tiết khắc nghiệt đã xảy ra khiến chúng chết hàng loạt. Điều kiện khô, lạnh của một vùng sa mạc băng đã ướp xác chúng một cách tự nhiên. Số 9. Hàng loạt hồ nước biến mất kỳ lạ. Từ lâu, các nhà nghiên cứu đã phát hiện có một mạng lưới hồ ngầm rất lớn bên dưới Recovery Glacier của Nam Cực. Các hồ này nằm giữa phần đáy của sông băng và phần đất nền của lục địa. Với sự hỗ trợ của các thiết bị thăm dò bằng tia laser đặt trên vũ trụ, các nhà khoa học đã phát hiện những hồ nước lớn khổng lồ nằm sâu khoảng 700 mét dưới lớp băng của nơi này. Theo các nhà khoa học, các hồ này, trong đó có những hồ rộng hàng trăm km vuông, tồn tại theo cơ chế lúc cạn lúc đầy. Sự tồn tại của chúng không phải là hệ quả của hiện tượng trái đất ấm lên, vì chúng nằm quá sâu nên những thay đổi về nhiệt độ trên bề mặt lớp băng không thể ảnh hưởng. Tuy nhiên, việc nghiên cứu cơ chế hoạt động của hồ này sẽ giúp con người hiểu thêm về tác động của tình trạng thay đổi khí hậu đối với lớp băng tại Nam Cực. Các nhà khoa học ước tính khoảng 90% lượng nước ngọt trên trái đất nằm dưới lớp băng dày bao phủ Nam Cực. Nếu toàn bộ số băng này tan chảy, mực nước biển trên thế giới sẽ dâng cao 7 mét. Trong khi, theo nghiên cứu của Ngân hàng Thế giới, chỉ cần nước biển dâng cao thêm 1 mét cũng đủ gây thảm họa cho các khu vực ven biển và các vùng đất thấp trên thế giới. Dữ liệu vệ tinh cho thấy có 4 hồ lớn và 11 hồ nhỏ liên kết chằng chịt. Tuy nhiên, dữ liệu radar mới nhất khiến các nhà khoa học giật mình. Tất cả hồ đã đồng loạt biến mất. Hiện giờ, bí ẩn này vẫn chưa có lời giải. Số 10. Đường cao tốc bí ẩn dài 350 km. Không chỉ có con người biết xây đường cao tốc. Năm qua, các nhà khoa học đã phát hiện dải băng Tây Nam Cực và dải băng Đông Nam Cực được kết nối bởi các thung lũng khổng lồ dưới hẻm núi, tạo nên một con đường xuyên lục địa. Trục đường chính dài đến 350 km, rộng 35 km. Nam Cực đã tự tạo nên con đường độc đáo này để các dòng chảy băng lưu thông dễ dàng khắp lục địa.
Quả là những điều bí ẩn khó giải thích phải không? Bạn thấy ấn tượng với điều nào nhất? Hãy để lại ý kiến của mình trong phần comment bên dưới nhé! Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ chúng mình. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video lần sau.